Xin chào tất cả các bạn. Bánh da lợn Văn Thủy, một chiếc bánh lần đầu tiên được trình làng. Mình lấy cảm hứng từ chiếc bánh rau câu Văn Thủy, mình biến tấu cho chiếc bánh da lợn. Nó khác với cái bánh truyền thống ở chỗ là mình không có hấp bột từng lớp, mà mình sẽ hấp một lần luôn. Thành phẩm ra thì rất là đẹp mắt và vẫn không cái phần hấp dẫn. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đến cái phần đậu xanh. Thì mình có 200g đậu xanh không vỏ, mình ngâm nửa tiếng cho nó mềm, mình không ngâm lâu nhé. Rồi mình nấu với lại 400ml nước, mình cho một chút xíu nước muối vô. Mình nấu ở trên lửa trung bình á, rồi thỉnh thoảng có bọt thì mình hớt bọt. Rồi mình nấu cho đến khi nó cạn thì mình đậy nắp lại, mình dặn lửa nhỏ, mình nấu thêm 15 phút nữa. Giống như mình nấu cơm ngày xưa đó các bạn. Sau đó khi mà nó chín rồi thì mình tắt lửa, mình để mình xới lên, xong mình để nó cho nó nguội. Và sau đó thì mình đi chuẩn bị cái phần lá dứa. Lá dứa ở đây mình có là 70g lá dứa đông lạnh. Nếu mà các bạn dùng lá dứa tươi, các bạn cũng để trong tủ đông cho nó hơi đông đông cứng lại, rồi các bạn xay thì nó sẽ không có bị đắng nha. Và mình sẽ xay với lại 600ml nước, và mình vắt lấy 600ml nước lá dứa nha. Và sau đây thì mình chuẩn bị cái phần bột màu vàng. Mình sẽ dùng toàn bộ cái phần đậu xanh nấu chín đó, mình cân lên thì nó cũng vẫn là 600g phần đậu xanh nấu chín nha. 210g đường cát, các bạn dùng đường cát vàng nhé. 1/4 muỗng cà phê muối và 400ml nước cốt dừa. Mình xay nhuyễn. Xong sau đó mình cho vô là 180g bột năng. Rồi mình cũng xay cho nó mịn, sau đó mình lọc qua rây. Cái hỗn hợp của mình sau khi mà mình làm xong thì nó không có quá đặc nha các bạn, nó hơi lỏng ha. Rồi kế đó thì mình chuẩn bị thì cái phần bột màu xanh. Mình có ở đây là 490g bột năng và 10g bột mì. Bột mì đa dụng hoặc bột mì số 8 đều được. 1/3 muỗng cà phê muối. Mình trộn đều lên. Và cái phần nước cốt lá dứa là 600ml. Và các bạn cho vô đây khoảng 2 giọt màu tinh màu lá dứa cho cái màu của mình nó được tươi đó các bạn. Mình trộn đều lên. Bên cạnh đó thì mình dùng một cái nồi, mình cho vô là 250ml nước cốt dừa, 200g đường cát trắng, và mình sẽ mình để lên bếp, mình nấu cho nó sôi lên. Cái bước này gọi là lấy trùng bột, và các bạn không có nên bỏ qua cái bước này nhé. Thứ nhất, lấy trùng bột là để cho cái bột của mình nó đặc lại. Thứ hai là làm cho cái bánh của mình nó sẽ mềm, nó mềm cho đến ngày hôm sau, nó mềm rất là ngon nha các bạn. Mình nấu ở trên lửa trung bình. Khi mà cái hỗn hợp mà nó sôi lên thì các bạn cho từ từ cái hỗn hợp màu xanh vô, và các bạn quậy đều. Các bạn quậy chừng vài phút cái là bắt đầu bột các bạn thấy nó đặc ở dưới đáy như vậy là được. Xong rồi các bạn lượt qua rây, thì cái phần mà đặc ở dưới đáy đó các bạn đổ một cái thau khác. Các bạn có thể bỏ cái phần này vô máy các bạn xay, hoặc là các bạn xay bằng cái cây xay như vậy á. Các bạn xay từ từ nha các bạn, đừng có đổ cái ào vô một cái, các bạn xay thì nó rất là nặng cái máy các bạn á. Đó là do tại sao mà mình xay từ từ là như vậy đó các bạn. Rồi các bạn xay một hồi là nó sẽ nhuyễn thôi. Mình xay nhuyễn xong cái mình bỏ qua cái rây, mình rây cho nó mịn lại cái hỗn hợp đó. Thì cái hỗn hợp mà sau khi mình lấy trùng bột đó là nó sẽ hơi đặc như vậy nha các bạn. Và mình cho vô đó là 1 muỗng canh dầu dừa cho nó thơm. Mình không có cho vani đâu nha các bạn. 2-3 mùi nó đánh với nhau, nó không có còn cái mùi thơm của lá dứa đâu. Ở đây mình có cái khuôn ống 25cm và 7cm chiều cao. Nếu mà các bạn không có cái khuôn này thì các bạn có thể dùng cái khuôn tròn các bạn làm cũng được. Còn về mấy cái vá múc bột, nếu mà các bạn dùng 2 cái vá cùng size
lớn bằng nhau các bạn đổ bột thì các bạn sẽ ra cái đường vân bự, hai đường vân nó đều nhau, nó bự như vậy. Còn nếu mà các bạn muốn cái đường vân màu vàng á, nó mạnh, nó mỏng manh, nó giống như những cái đường gân á, thì các bạn sẽ dùng cái vá nhỏ và một cái vá lớn để các bạn làm nhé. Đây là tùy theo cái sở thích của mỗi người ha. Đầu tiên á, mình tạo hình bánh, mình sẽ dùng cái vá lớn cho lớp màu xanh và cái vá nhỏ cho lớp màu vàng. Mình dùng cái vá lớn lớp đầu tiên hết, 1,5 muỗng vá lớn lớp màu xanh mình đổ vô, sau đó 2 vá nhỏ lớp màu vàng mình đổ chồng lên lớp màu xanh, kế đó 1 vá lớn lớp màu xanh mình đổ chồng lên và 2 vá nhỏ lớp màu vàng mình đổ chồng lên tiếp. Mình cứ thế mình lặp lại cái động tác này cho đến khi hết. Vì cái dòng chảy của lớp màu vàng mà nó chảy chậm chậm như vậy, từ cái vá nhỏ vậy thì nó sẽ tạo ra những cái đường vân mỏng manh. Và cứ thế thì các bạn làm xen kẽ, đổ vòng tròn, làm giống như mình đang làm như vậy đó. Cái cách làm này thì nó rất là dễ, ai làm cũng được. Mình đổ mỏng thì nó ra cái đường mỏng, mình đổ dày thì nó ra cái đường vân dày, vậy thôi à. Quá dễ đúng không các bạn? Cái khuôn, cái bột mình đổ đừng có quá đầy khuôn, 2/3 khuôn là được. Trước khi mà đổ bột vô trong cái khuôn thì các bạn hãy bắt sẵn một cái nồi nước để mình hấp bánh. Mình hấp ở trên lửa lớn trong vòng 50 phút cho đến 1 tiếng đồng hồ thì cái bánh mình nó sẽ chín. Và thỉnh thoảng thì các bạn dỡ nắp ra, các bạn lau cái nắp cho nước nó không có đọng lên đó các bạn. Các bạn thích thì các bạn cột khăn cái nắp lại cũng được. Và khi mà nó chín thì các bạn thử bánh, cái tăm mình đâm vô mình rút ra mà mình thấy nó trong là được. Và mình lấy bánh ra, mình để cho cái bánh nguội ít nhất là 4 tiếng đồng hồ. Cái bánh phải thật nguội thì mình ăn nó mới ngon ha. Và trong khi mình chờ đợi bánh nguội thì các bạn nên bôi một lớp dầu dừa trên cái mặt bánh để cho cái mặt bánh nó không có bị khô nha các bạn. Khi bánh nguội rồi thì mình lấy bánh ra. Các bạn thấy cái này là cái bánh mình chưa có cắt ra, mình nhìn bên ngoài nó cũng mát mắt nữa đúng không các bạn? Khi mà mình cắt bánh thì mình dùng cái dao này là cái dao cắt bột á các bạn. Cái miếng cắt bột bằng nhựa mình cắt cho nó dễ. Ở trên nhóm nấu ăn của mình trên Facebook thì các bạn đoán này, các bạn nghĩ là bánh đúc gân và một nửa số bạn cũng đoán nó là bánh da lợn. Và cái này là cái bánh da lợn, theo mình thấy thì ăn nó cũng không có khác gì vị truyền thống các bạn ha. Chỉ là một cái kiểu làm mới để cho nó khác lạ hơn so với một cái chiếc bánh truyền thống thôi. Và nhìn rất là bắt mắt và rất là dễ thực hiện. Mình chúc các bạn làm thành công nhé. Cảm ơn các bạn thật nhiều đã quan tâm theo dõi. Nếu ai chưa đăng ký kênh thì hãy nhấn nút đăng ký ủng hộ kênh cho mình với nhé. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.